Xin chào các bạn, hôm nay mình trở lại với cái món giò cháo quẩy với cách làm đơn giản hơn, không men, không trứng, không đường, nhưng mà bánh vẫn nở xốp. Cái giọng mình bữa nay nó hơi bị khàn vì mình bị cảm cúm. Bây giờ thành phần nguyên liệu thì mình sẽ xài là 300g bột mì đa dụng. Mình cho vô 1,5 muỗng cà phê bột nổi, cái loại double acting baking powder. Các bạn có thể xài bất cứ loại bột nổi nào cũng được. Rồi mình cho vô nửa muỗng cà phê muối nở, tức là baking soda, khoảng là 2g. 1/3 muỗng cà phê muối, khoảng là 2g. Xong rồi mình trộn nguyên liệu cho nó đều. Nước thì mình xài nước mát, chứ cũng không phải cần lạnh lắm. Nước đừng có ấm là được rồi. Khoảng là 180g. Tỷ lệ của nó 60, coi như là 300g bột. Mình xài 180g nước, tức là tỷ lệ nước là 60%. 6 lần 3 18. Mình chích flu rồi, chích Covid rồi mà vẫn bị cảm, khó chịu người lắm. Sau khi trộn xong thì mình rửa tay cho sạch. Mình nhồi, không phải là nhồi, mình chỉ có trộn vậy đó, cho đến khi nào mà mình thấy cái nước nó không còn đẫm vũng nữa. Rồi mình sẽ rửa tay, mình nhồi cho đến khi mà không có thấy mà miếng bột khô nào còn lại, và nó quyện vô thành một cái cục như vậy. Mình sẽ đậy kín nó lại cho nó nghỉ 20 phút. Mục đích cái nghỉ này là để cho nó ngấm nước, nó nở ra đó. Sau đó thì mình đem mình để ra bàn. Mình lót cái miếng silicone này. Mình cho vô là 1 muỗng cà phê dầu. Mình đổ lên cái mặt bột như vậy, rồi mình đè nó ra. Khoảng là cái hình vuông, hình chữ nhật gì cũng được, không có cần chính xác. Rồi mình sẽ xếp nó làm 3, làm 4 gì cũng được, tùy. Sau khi xếp lần thứ nhất thì mình cũng canh nó ra lại, hình chữ nhật hay là hình vuông gì cũng được. Lúc đầu thì nó dai, mình nếu mà bạn không muốn có xếp liền, tại vì mình không có muốn rửa tay rồi phải làm lại, thành ra mình đứng mình chịu khó mình làm tiếng lâu. Chứ còn không thì mỗi lần xếp như vậy mình cho bột nghỉ cỡ 15 phút là làm nó dễ hơn. Rồi mình làm xếp làm 3 lần, xếp chiều dọc 3 lần, chiều ngang xếp 3 lần, rồi như vậy. Rồi mình làm tất cả là 3 lần như vậy. Rồi canh ra lần thứ 3. Rồi cũng xếp làm 3. Cái này mình xếp làm 4 luôn. Rồi bây giờ thì kéo ra, mình phải bọc nó kỹ lại. Có thể bỏ trong cái bao ziploc hay là mình bỏ trong cái plastic wrap này, bọc nó lại. Mình để, có thể để tủ lạnh thì cỡ 5 tiếng đồng hồ hoặc là qua đêm. Còn mình để trên mặt bàn để trời hôm nay mát, thành ra mình để cỡ 3 tiếng đồng hồ, 3-4 tiếng gì đó cũng được. Nếu mà quên để 5 tiếng cũng không có sao. Mình đem ra, mình không có nhồi bột, mình để nguyên cái sớ bột như vậy đó. Mình kéo nó dài ra, kéo nó dài, cái chiều rộng của nó là cỡ 10cm, còn chiều dài của nó là mình thấy nó dài quá, không đủ cái miếng silicone này, cho nên mình cắt nó làm đôi ra làm 2. Ở trên cũng là một miếng y chang bằng nhau thì cái chiều ngang của nó là 10cm, còn cái chiều dài thì cũng có thể là 15-20cm, miễn sao mình cắt ra được là 10 miếng. Nếu mà mình kéo dài nó 20cm thì mình cắt nó mỗi miếng là 2cm. Còn nếu mà mình cắt nó kéo nó 15cm thì mỗi miếng mình cắt là chiều ngang là 15
1 cm rưỡi chứ. Rồi bây giờ thì mình sẽ cắt ra ở trên 10 miếng, ở dưới 10 miếng. Mình dùng cái đồ cạo bột này mình sửa chữa nó lại cho nó thẳng thớm. Tại mình kéo dài nó là 20 cm cho nên mình cắt nó mỗi cái chiều nó là 2 cm đó. Hai cái ô đó là mỗi ô là 2 cm đó. Hai ô, mỗi ô là 1 cm. Ở phía trên mình cũng cắt ra là 10 phần. Cắt cái nó thun lại à. Tại vì bột mình vừa mà kéo xong mình để đó, mình không có nghĩ gì hết, thế nên nó thun lại. Rồi mình xài cái skewer, tức là cái cây mà sâu thịt á. Mình lọ cái cây mà mập á, mình nhúng nước, mình kéo nó từ trên xuống dưới. Bạn để ý cái thứ nhì của mình á, mình làm cái này là nó bị cái này. Mình đây mình kéo nó dài quá rồi mình để lên cái nó dư, cái là mình nó nhăn nhúm, thành ra khi mà bạn dở lên dở nhẹ đừng có kéo. Mình dở mình đẩy nó vô hai bên vô chứ đừng có kéo dài ra, cái nó xấu, khi mình chiên ra cái bánh nó không có đẹp á. Mình để ngay ngắn lên nó đều á, thì nó bánh ra nó đều đặn, nó đẹp. Thực ra cũng không có cần cái hình thức nó lắm, nhưng mà nếu mà có người mà muốn tại làm YouTube á thì mình phải kỹ lưỡng, chứ còn thực ra không cần thiết. Xong rồi á, thì mình cũng dùng cái cây skewer đó mình đè, sau khi chồng lên đó thì mình đè lên ở phía trên đó để cho dán lại hai miếng nó dính nhau ở giữa. Nhúng nước là để cho nó khỏi, nếu mà bạn không nhúng nước á thì mình đè lên vậy là nó dính bột vô cây, dở không được. Bây giờ mình đổ dầu vô trong cái nồi này. Bạn xài cái chảo hay cái nồi, cái bất cứ cái gì. Mình thì sẵn cái nồi điện này thì mình xài đổ vô cỡ là chiều sâu là 3-4 cm chiều sâu, để cho nó dễ lúc cái quẩy của mình á. Thì khi mà dầu khoảng là 350 độ F, tức là 170 mấy, 72-73 độ C gì đó. Nếu không có cái đồ mà đo thì cái đó thò đũa vô đó, mình thấy nó xì xì cái đầu, nó nổi sủi bọt lên nó là được. Khi mà mình chiên bánh á thì mình đè cái bánh ở dưới, nó sẽ nở ra, nó đè, nó ép cái khí nó bung lên á, là nó sẽ bung cái ruột nó ra. Mình bỏ bánh vô là mình kéo nó dài ra chỉ một chút xíu, tùy theo cái chảo của bạn dài hay ngắn. Còn cái này á, chiều dài nó chừng đó thì mình kéo dài qua ra khoảng chừng đó. Cái lò này á thì chiên hai cái thì nó đều, nó được. Mình bỏ vô cái thứ ba nữa là nó chặt quá, nó không có đủ chỗ mà nó nở á. Mình làm có 2 công thức. Một công thức là mình làm không có trứng, là cái công thức này. Còn cái công thức mà có trứng thì mình cho nó vô tủ lạnh qua đêm. Hai cái mình làm xong thì mình thấy nó cũng không có chênh lệch gì khác nhau lắm. Mình ở phần cuối video mình sẽ đưa cho các bạn thấy. Đây là cái cách chiên của cái, các bạn thấy nó bung ra đó. Nó giòn lắm, nó giòn dữ lắm. Nhưng mà mình để lâu thì nó để ra qua đêm cái mình ăn lại nó dai lắm. Thì mình phải bỏ air fry mình nướng lại. Nó chỉ giòn cái phần đầu á, cái phần đầu. Tại mình, nếu mà các bạn muốn cái đầu nó bung ra thì khi mình bỏ vô chiên á thì mình đừng có nắm sát cái mí, mình nắm nó vô khoảng 1-2 cm ở phía trong á,
thì hai cái đầu của nó không có dính lại, nó đẹp hơn. Đây là cái quẩy mà có trứng á, bạn thấy cắt ra nó khác hơn ha. Nó cũng xốp nó cũng xốp, nhưng mà mình ăn thì mình không có phân biệt được là cái nào có trứng cái nào không có trứng. Ăn thua là cách chiên với lại cái mình khéo tay là mình ra cái quẩy nhìn nó đẹp thôi, còn xốp chắc chắn là làm kiểu này là nó xốp thôi, bạn thấy không? Cái cắt ra nó ở trong nó ruột nó rỗng như vậy. Nó rỗng không phải là nó rỗng, cái này nó nở mà có dây nhợ đàng hoàng giống như là cái màng nhạy ở trong á, chứ không phải là nó nở kiểu mà rỗng không á thì cũng không có ngon. Nở kiểu này là mình thích đạt của mình á. Đó, cái này là cái có trứng á. Cái có trứng này để nguội mình làm trước á. Đó, bạn thấy không? Nó đẹp không? Cái vân nó ở trong á, nó đều đều từng lớp vậy đó. Đây cũng là cái trứng. Cái không có trứng á, thì nhìn cái bề ngoài của nó mỏng hơn. Cái vỏ nó có vẻ mỏng hơn. Chẳng qua là cái cách chiên thôi, chứ cũng không phải là từ ảnh hưởng về trứng, ảnh hưởng gì. Thôi mình chia sẻ với bạn cái cách làm giò cháo quẩy một cách đơn giản, hoàn thiện hơn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.